Tôi nghi ngờ thế giới của chúng ta là giả. Cho đến khi tôi tung đồng xu 100 lần, và lần nào cũng là mặt ngửa, tôi mới bắt đầu chắc chắn về điều này. Bởi vì từ ngày hôm đó, thế giới của tôi như thể bị lỗi chương trình vậy. Xác suất ngẫu nhiên trở thành một kết quả chắc chắn. Sau đó, tôi lại lấy ra một con xúc xắc. Kết quả là dù tôi tung thế nào, luôn luôn ra một điểm. Vì vậy tôi bắt đầu hét lên. Sau đó giáo viên đã chú ý đến sự bất thường của tôi. Ông ấy nghi ngờ bước đến trước mặt tôi. Các bạn học xung quanh đang thi cũng đều nhìn về phía tôi. Mọi người như đang chờ đợi xem tôi sẽ làm điều gì kinh thiên động địa. Tôi đẩy chai nước xuống bàn học. Sau khi lăn vài vòng, chai nước đứng trên mặt đất. Nhưng rõ ràng là giáo viên cho rằng tôi đang làm nhục ông ấy. Đúng lúc ông ấy sắp nổi giận, tôi vội vàng cầm lấy chai nước, lại đẩy xuống từ bàn học. Nhìn chai nước vẫn đứng thẳng trên mặt đất. Giáo viên trước tiên sửng sốt, rồi nói, vui lắm phải không? Tôi gật đầu, rồi lập tức lắc đầu. Vì vậy trong tiếng giáo huấn của giáo viên và tiếng hò hét của các bạn học, tôi lại hoàn thành 4 lần đứng thẳng trên mặt đất. Sau đó, tiếng giáo huấn và hò hét dần dần im bặt. Tôi biết họ đã nhận ra mức độ nghiêm trọng của vấn đề. Giáo viên hỏi, dám làm thêm lần nữa không? Tôi lại làm liên tiếp vài lần nữa. Chai nước như bị ảnh hưởng bởi điều gì đó, luôn luôn đứng thẳng. Khoảnh khắc im lặng này như một đám mây đen. Cho đến khi một nhóm người mặc áo blue trắng xuất hiện ngoài cửa lớp học. Họ không nói không rằng đi vào lớp học, muốn đưa tôi đi. Giáo viên không hiểu chuyện gì vẫn đang cố ngăn cản. Nhưng lúc này hiệu trưởng lại ra mặt ngăn lại. Sau đó tôi bị nhóm áo blue trắng kéo đi, trực tiếp đưa đến một bệnh viện tâm thần ở ngoại ô. Tôi biết tất cả điều này khó hiểu, nhưng những gì xảy ra sau đó còn vượt quá nhận thức của tôi. Với tư cách là một con người, tôi phát hiện ra trong bệnh viện tâm thần đó toàn là những người giống như tôi bị giam giữ. Có người chơi bóng rổ luôn ném trúng rổ, nhắm mắt cũng có thể ném trúng. Có người mua vé số lúc nào cũng trúng giải nhất. Sau đó một người trông có vẻ là người phụ trách, tuổi tác khá lớn, đã hỏi tôi một câu hỏi. Cậu biết con mèo của Ringer chứ? Chính là con mèo vừa sống vừa chết. Đúng vậy, bây giờ chúng ta mở rộng tầm nhìn, coi mèo như chính chúng ta, coi vũ trụ như cái hộp bao phủ tất cả chúng ta. Vậy ai là người quan sát? Đây chính là điểm mấu chốt, cũng chính là lý do tại sao những chuyện này lại xảy ra với cậu. Sau đó người phụ trách đó đưa tôi đến gần một cỗ máy kỳ lạ. Vậy công dụng của cỗ máy này là gì? Nó dùng để kéo các thế giới song song, để chúng ta có thể cảm nhận được sự tồn tại của chúng. Điểm duy nhất chắc chắn của con mèo Ringer là bản thân mèo biết mình đang sống hay chết, giống như chúng ta biết trạng thái hiện tại của mình vậy. Với sự giúp đỡ của cỗ máy này, chúng ta lại trải nghiệm được bản thân ở các trạng thái khác, giống như con mèo trải nghiệm trạng thái vừa sống vừa chết vậy. Tuy nhiên, điều này dường như đã thu hút sự chú ý của người quan sát. Xác suất cuộc sống hiện tại của chúng ta bị khóa chết chính là kết quả sau khi người quan sát, và cho đến bây giờ vẫn đang được quan sát. Nếu các bạn không có đủ hiểu biết về cơ học lượng tử, chắc chắn các bạn sẽ khó hiểu những cuộc đối thoại trên. Nhưng do tôi học đại học đúng chuyên ngành này, nên có thể hiểu người đó muốn nói gì với tôi. Cũng không biết có phải ảo giác không. Lúc đó tôi vô thức ngẩng đầu lên, xuyên qua trần nhà phía trên. Tôi dường như cảm nhận được một loại cảm giác bị nhìn chằm chằm, giống như khi ở phòng thi bị giám thị, liên tục nhìn vậy. Toàn thân không thoải mái. Vậy bây giờ chúng ta nên làm gì? Tìm cách đóng cái hộp lại, hay là chọc mù người quan sát? Không biết, chúng ta chỉ có thể nghĩ cách làm gì đó để chuyển hướng sự chú ý của người quan sát. Tất nhiên cỗ máy này cũng không thể dùng nữa, chỉ khiến người quan sát nhiều người hơn, khiến nhiều người vô tội bị khóa xác suất. Thực ra từ khi xác suất của tôi bị khóa, trong lòng luôn có một ý tưởng muốn thử xem. Ý tưởng gì? Có đồng xu không? Có 2 đồng, vừa đủ. Vậy có băng dính không? Có. Tôi nhận lấy đồng xu, bắt đầu tung từng đồng. Xác định 2 đồng xu khi rơi xuống đất đều là mặt ngửa.
Tôi dùng băng dính quấn hai đồng xu lại với nhau, một mặt ngửa một mặt sấp. Giáo sư Hồng lập tức hiểu tôi muốn làm gì, vội vàng che tay tôi lại, nói chúng ta đổi chỗ khác. Dưới sự dẫn dắt của giáo sư Hồng, một nhóm nhà nghiên cứu đưa tôi đến một khu đất trống hẻo lánh. Đây là nơi quân đội dùng để luyện tập ném lựu đạn, cũng là nơi để thử nghiệm các loại chất nổ mới. Lát nữa cậu ném đồng xu ra xa như ném túi cát vậy, càng xa càng tốt. Tôi hít một hơi thật sâu, tâm trạng vô cùng căng thẳng. Rồi tôi dùng hết sức ném đồng xu ra xa. Một nhà nghiên cứu nhanh chóng kéo chúng tôi về khu vực an toàn của thí nghiệm nổ. Tôi nhìn đồng xu đó, vẽ một đường cong hoàn hảo trên không trung. Bình thường không thể bình thường hơn. Cho đến khi đồng xu cách mặt đất khoảng 1-2 mét thì đột nhiên dừng lại đúng vậy. Nó đột ngột dừng lại trong không trung. Trong chớp mắt, thậm chí không có chút quán tính nào. Thấy tình hình này, các nhà nghiên cứu lập tức điều khiển một chiếc xe không người lái nhỏ đến quan sát. Từ hình ảnh truyền về từ chiếc xe nhỏ, đồng xu đó đang xoay tròn điên cuồng trong không trung. Từ ban đầu 5 vòng mỗi giây, dần dần trở thành 100 vòng mỗi giây, và vẫn đang tiếp tục tăng tốc. Nếu tiếp tục tăng tốc độ này, một nhà nghiên cứu cầm kết quả tính toán đi đến nói, loại trừ mọi yếu tố nhiễu, tốc độ quay lý thuyết của đồng xu này sẽ đạt tốc độ tối đa sau 30 phút nữa, tức là tốc độ ánh sáng. Lúc đó năng lượng mà vật này tạo ra e rằng còn lớn hơn nhiều so với năng lượng của một quả bom hạt nhân. Người phụ trách đột nhiên lộ vẻ kinh hoàng nói, bây giờ xem ra chúng ta đã biết được một thông tin quan trọng. Thông tin gì? Mức độ ưu tiên biểu hiện của xác suất cao hơn mọi lý thuyết vật chất cơ bản. Nghĩa là sao? Đồng xu kết hợp đó chỉ là một miếng hợp kim đồng nhân tạo, lại có thể chịu đựng năng lượng tự nhiên lớn như vậy mà không vỡ. Điều này đã vi phạm định luật vật lý cơ bản. Nhìn theo cách này, trước khi mặt ngửa hướng lên, sự kiện xác suất này được thể hiện ra, nó sẽ không dừng xoay. Khi người phụ trách nói ra lý thuyết này, tôi có thể cảm nhận rõ ràng nỗi sợ hãi trên khuôn mặt mọi người. Bởi vì sau 30 phút, đây chỉ là một quả bom hạt nhân. Nếu là sau 3 giờ, năng lượng mà đồng xu này tạo ra sẽ đủ để hủy diệt cả trái đất. Nhưng chỉ vài phút sau, hai đồng xu đó đột nhiên biến mất. Ngay trước mắt chúng tôi, chúng biến mất không dấu vết. Cũng chính vào lúc đó, tôi hoàn toàn hiểu ra một điều. Người quan sát thực sự tồn tại. Người phụ trách đó không lừa tôi. Đây là những gì tôi biết về sự thật của thế giới chúng ta. Sau đó tôi đã ký thỏa thuận bảo mật, giả vờ điều trị tại bệnh viện tâm thần 1 tháng, rồi được bố mẹ đón về nhà. Gần đây tôi đã cân nhắc rất lâu, cuối cùng quyết định tiết lộ sự thật này cho các bạn. Một số người thành công đến mức khó tin trong xã hội, rất có thể xác suất cuộc đời họ đã bị khóa chết rồi.